Rồi mình có cái máy đo công suất nhé, FND 58. Mình test thử cái box này. Hỗ trợ đầy đủ anh em nhé, lên 100W luôn này. Đấy, ngon lành nhá, lên được 100W rồi nhá. Nói như là cổng này là cổng 100W là cổng 2. Thử cổng 1 này. Cổng 1 thì hỗ trợ 63W thôi. Cổng 2 mới được 100W nhé. Apple, đấy. Samsung, Huawei hỗ trợ đầy đủ hết. Quick Charge 2.0, 3.0. Đấy, ok nha. Bóc rất là ngon anh em ạ. Đúng 100W thật. Cầm rất là chắc tay. Mình thích đây, nó có hai cái đế cao su này để khỏi trượt, mà cũng không để nó không bị xước mặt lưng. Đấy. Mình thấy bóc này rất là hay anh em ạ. Khoảng 500.000 thôi cả pin. Mua bóc không thì có 270. Chào anh em nhé, hôm nay mình đã có một cái bóc sạc dự phòng này. Đây. Đây mình thấy nghe bảo là sạc được 100W anh em ạ. Để mình thử lắp xem thì nó có hay không nhá. Thì đây anh em xem nhé. Bóc này thì mình nhờ shop đóng sẵn pin cho mình luôn, mình không phải đóng nữa. Pin thì pin mới nhá, pin này pin mới, pin LG, dung lượng 5.000, một viên là 5.000 mAh. Thông số đây nhá, M50L21700. Thì shop họ có bảo mình là nội trợ là khoảng là 14 đến 15. Đấy, mình nhờ họ đóng luôn. Đây, shop đóng sẵn cho mình rồi. Đây, mình thử có cái máy đo đấy nhá. Thử đo nội trợ xem là có như shop họ nói cho mình là có đúng không. Thử đo từng viên một nhá. Ok, anh em mình xem nhá. À, 15.3 2 mA. Điện áp là 3,5V. Tiếp này, viên này này. Bên này 16. Nói chung là cũng ngon đấy. Đồ chở như này là ngon đấy em ạ. -15. Đấy. Điện áp bằng nhau nhé. Shop cân bằng cho mình rồi. Đây, chết nhầm, tí nhầm. Đây, âm đây. Đấy. 15 mA. 3,55V. Ngon này. Rồi, trong cái hộp này thì nó có đây mạch của nó đây nhé nhá. Nhìn cái mạch này. Đấy, nhìn rất là ngon nhá.
mạch 100W. Đây, 4 viên này bắt nối tiếp nhau anh em nhé. Cực dương đây, cực âm đây. Nó có thêm một cái dây cân bằng này. Dây cân bằng là đây này là B1 này. B1 là vào chỗ đây nhá. B2 này, B2 là vào đây. Và dây B3 là ở đây. Đấy, anh em hình dung chưa? Đấy. Thì vàng, đen, vàng, trắng. Như này. Đấy, mình sẽ hàn vào đấy nhá. Bật công tắc phát ra không lên ạ, chắc phải kích cho mình dùng kích cắm nguồn vào được kích nha. Ui ngon đây rồi. Ý. Ngon này mày ổn anh em nhé, không vấn đề gì. Lúc mà lắp xong là anh em mình cắm sạc vào để kích thì mạch nó hoạt động được nhá. Đây đang sạc là 21% này, 8,8V 1.9A. Anh em nhìn rõ nhỉ. Rồi 16W. Đấy. Đây, bây giờ mình luồn vào đây anh em nhé. Luồn vào đây để vào cái khe này để khi mình đút vào cái hộp thì nó mới không bị cấn nhá. Đây. Xong mình đẩy nó lại ra. Xong rồi anh em nhá. Cá nhân mình nhận xét thì cái bóc này rất là thích. Đây bằng nhựa này, không phải bằng nhôm đâu.
mặc dù là sơn giả nhôm nhé, nhựa, và khi lắp vào thì độ chi tiết rất là, nói chung là cũng hoàn hảo rồi, mà mình thấy cũng dễ lắp đấy, không khó đâu. Đấy. Tự cắm sạc vào xem nào. Còn 21%, báo lên 9V 1.9A. Đấy. Công suất là 16W. Thử chân khác rồi. Cái này cũng sạc vào tầm 17W thôi.